Hello everyone. How are you today? Good. It's so nice to see all of you today. So first of all, I'd like to introduce myself. My name is Thanh. My full name is Nguyễn Thanh. I'm an English teacher at Chung Primary and Secondary School in Krông Nang Town, Krông Nang District, Đắk Lắk Province. And today I'm very happy to be here with you to study lessons about home in the book I Learned Smart Word 6. And look at the screen, you can see that today we study Unit 1, Home, Lesson 1, and in lesson there are 6 parts. New word, listening, grammar, pronunciation, British, and speaking. And today we will study about the first part of the lesson, that is new words, and the second part, listening. So are you ready to start with me? Good job! So let's get started. So before start the lesson today, I have a small game for you. So do you want to play a game with me? Okay, so let's go. First, our game name's guessing. And look at the picture. So can you see the picture on the screen clearly? Good. In the picture, I have a big house. And in this big house, there are many parts. So, do you remember the parts of the house that we study in the primary school? Các bạn có nhớ được một số những từ vựng chúng ta đã học ở trường tiểu học về ngôi nhà của mình không nào? Ok, vậy thì cô sẽ có một hoạt động nhỏ để cho chúng ta ôn lại một số những bộ phận ở trong ngôi nhà mà chúng ta đã học ở tiểu học nhé. So, look at the screen. This is the videos, and I want you to watch the videos and see the parts of the house that you learned at primary school. Okay, so let's see it. Kitchen. What is it? Kitchen. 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 Living room. We rest in the living room. What is it? Living room. Living room. Living room. Attic. What is The it? cat is chasing a mouse in the attic. This is an attic. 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 What next? Bedroom. What is We it? sleep in the bedroom. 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 Bathroom. We take a bath in the bathroom. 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 Garage. We What park is it? the car in the garage. This is the new one. Garage. Chimney. What is Chimney it? is on the roof. Chimney. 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 Roof. The man is playing the violin on the roof. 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 Garden. There are many flowers in the garden. Garden. The garden. Garden. balcony,
The Balcony. plants on the balcony. Balcony. balcony, So you have just watched a video about the parts of the house. So look at this one. Do you remember? What are they? I will name you some of them. This is the bathroom. This is the bedroom. Bedroom. This is the kitchen. Kitchen. This is the living room. Living room. This is the garden. Garden. And so on. There are more parts of the room. And today I will introduce you some new part of the room that you know. Part of the house that you know. Và chúng ta sẽ đến với phần đầu tiên của bài học ngày hôm nay. Các bạn hãy mở vở ra và cùng ghi bài với cô nhé. So, in part A, we have new words. So now I will introduce you some new words of lesson 1. Chúng ta sẽ có một số những từ vựng mới và cô sẽ giới thiệu cho các bạn. Now look at the screen. Look at the first picture on the screen. Các bạn nhìn bức tranh đầu tiên của cô nào? What is it? This is a pool. Pool. So look at the picture and can you guess what is this? What is the pool? Các bạn nhìn bức tranh và đoán cho cô xem thử pool là gì nhỉ? Good. Đúng rồi đấy các bạn ạ. Đó chính là bể bơi. In the summer, when you feel really hot, you can go to the swimming pool and swim with your family. Vào mùa hè khi mà chúng ta cảm thấy nóng thì chúng ta có thể đến bể bơi để bơi cho mát. Các bạn nhỉ? And next one. There is a big buildings. Ở đây cô có một tòa nhà rất là to. And in this building, there are the smaller houses. Trong tòa nhà lớn này có những ngôi nhà rất là nhỏ. And we call it apartment. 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 Các bạn nhìn theo hướng mũi tên của cô chỉ vào một ngôi nhà nhỏ trong đấy. Theo các bạn thì apartment là gì nhỉ? Đúng rồi, apartment chính là một căn hộ ở trong chung cư đó các bạn ạ. Now class repeat after me. Apartment. Apartment. Các bạn chú ý những âm cuối nhé. Âm t. Apartment. And next one. What is it? We often come to this room to do morning exercise every day. And this is the gym. Gym. Chúng ta thường hay đến đây với gia đình của mình để tập thể dục, để có một cơ thể thật là khỏe mạnh. Vậy gym là gì các bạn nhỉ? Good job. Gym chính là phòng tập thể dục. Now class repeat after me. Gym. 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 Good job. And next one. Look at the screen. What is it, class? I can see a door over there. And there is the things that is in front of the door. What is it? I call it balcony. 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 So what is balcony? Balcony là gì vậy các bạn? Đúng rồi, đó chính là ban công. And next one. What can you see on this picture? I can see two white cars inside a room. So do you know what is this room? This is a garage. Garage. Các bạn ơi, các bạn chú ý cho cô, từ này chúng ta có 3 cách phát âm nhé. Cách phát âm đầu tiên và cách phát âm số 2 có âm nhấn giống nhau. Chúng ta sẽ nhấn ở âm đầu tiên. Now class repeat after me. Garage. Garage. Và cách phát âm số 2. Garage. Garage.
Ngoài ra, từ vựng này còn có một cách phát âm nữa. Chúng ta sẽ nhấn ở âm số 2 và đọc nó thành garage. Garage. Các bạn có thể đọc 3 cách phát âm này. Chúng ta lựa chọn cách phát âm nào cũng đúng các bạn nhé. And the last one, và từ cuối cùng ngày hôm nay, cô muốn giới thiệu cho các bạn. What is it? This is the yard. The yard is very green and large, right? So can you guess what is the yard in Vietnamese? Good job. This is cái sân. Yard chính là cái sân của nhà mình đấy các bạn ạ. Vừa rồi cô đã giới thiệu cho các bạn 4 từ vựng mới về những phần ở trong ngôi nhà của mình. Bây giờ để củng cố thêm những từ vựng này, chúng ta sẽ cùng nhau chơi một trò chơi nhỏ nhé. Now, are you ready to play the game with me? Okay, let's get started. My game's name's Marching, and I will show you 5 pictures from number 1 to number 5. 1, 2, 3, 4, and 5. And over there, I have 5 words. 1, 2, 3, 4, 5. And you have to match the pictures with the correct words. Nhiệm vụ của chúng ta là chúng ta phải nối những bức tranh này tương ứng với những chữ ở dưới các bạn nhé. So you have 1 minute to do. I'll wait for you 1 minute. Chúng ta sẽ có 1 phút để luyện tập phần này nhé. Okay, so time's up. So look at the screen again. Do you have your answers? Các bạn có câu trả lời của mình chưa nào? Okay, so let's check your answer with me together, right? Các bạn hãy cùng cô kiểm tra xem đáp án của các bạn có chính xác chưa nhé. Now, what is number 1? Let's see. Number 1 is a yard. Yard. And what is number 2? Number 2 is a pool. Pool. Good job. What is number 3, class? Number 3 is apartment. Apartment. And what is number 4? This is a garage. A garage. And the last one, of course, this is the balcony. Balcony. Okay, so let's check your answer. Các bạn hãy cùng kiểm tra đáp án nào. Okay, good job. Thank you very much for playing game with me. So let's move to the next part. So our next part is listening, and I want you to listen and number the pictures. Number the pictures from 1 to 6 because I have 6 pictures here from A, B, C, D, E, F. Alright, so now you have to listen and put where is number 2, 3, 4, 5, and 6. Chúng ta hãy cùng nghe và điền cho cô những con số tương ứng vào những vị trí này nhé. Các bạn sẵn sàng chưa nào? Now, everybody, listen. Go. New words. Listen and repeat. 1. Pool. 2. Balcony. 3. Garage. 4. Yard. 5. Gym. 6. Apartment. Okay, good. So you have just listened
And then, let's tell me what is your answer. Number 1 is already. Number 1 is the swimming pool. And what is number 2? So you have just listened the audios. And so now I want you to check the answer with me. Number 1 is already, and number 1 is the swimming pool. And what is number 2? Let's see. Good job. Number 2 is a balcony. And number 3? Garage. Number 3 is the garage. Number 4? Number 4 is a yard. A yard. And number 5? A gym. And number 6, of course, this is an apartment. So, do you have all the correct answer? Okay, good job. Thank you very much. Rồi, chúng ta vừa đã hoàn thành phần nghe và điền số. Cô chắc chắn rằng các bạn đã hoàn thành phần này rất tốt đúng không? Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ đến với phần tiếp theo của bài học ngày hôm nay. Đó là Part B. Talk about your home. So, look at this picture. Các bạn nhìn cùng cô nhìn bức tranh này nào. Đây là bức tranh ở phần đầu tiên cô đã giới thiệu cho các bạn rồi đấy. And I will show you 2 ways to talk about your home. Cô sẽ giới thiệu cho các bạn có 2 cách để nói về ngôi nhà của mình. The first one is you use the structure. Các bạn sẽ sử dụng cấu trúc. My house has a ... My house has a ... And the second way, và cách số 2, chúng ta dùng cấu trúc there's a ... in my house. There's, chúng ta nối vào nào. There's a ... in my house. Chúng ta sẽ đi đến với ví dụ đầu tiên. So look at. Các bạn nhìn mũi tên của cô kia nào. Mũi tên đang chỉ về cái gì vậy các bạn nhỉ? What is it, class? Good job. This is a yard. A yard. And if you want to talk about the yard in your house, you can say, my house has a yard. Or the second way that you can use is, there's a yard in my house. Now class, repeat after me. My house has a yard. Good job. There's a yard in my house. Okay, very good. So let's move to another example. Look at the second one. What is it, class? How can you say if you want to talk about this one? Okay, I'll show you. Đây là ban công của nhà mình. Và nếu như các bạn muốn khoe với bạn của mình về ban công của nhà mình, thì chúng ta nói như thế nào nhỉ? Okay, here. You can say, my house has a balcony, or there's a balcony in my house. Okay, good job. So, I have just shown you the ways that if you want to talk about your house. So, next move, at home, I want you to write more the sentence about your home used to these structures. Okay? Ở nhà các bạn có thể tự luyện tập 2 cấu trúc này bằng việc kể ra nhiều hơn nữa những bộ phận, những các phần khác ở trong ngôi nhà của mình các bạn nhé. So now, let's move to the next part. Part B, listening. And everybody look at the picture. What can you see in this picture? In this picture, I can see a boy talking to a girl, and they are studying together. Maybe the boy is doing his homework, and the girl comes and asks the boy some questions. So now, I want you to listen to the girl asking a boy
question about his home. Alright, so I want you to answer for the question, are they friends? Chúng ta hãy cùng cô nghe và đoán xem hai bạn này, bạn nam, boy and the girl, are they friends? Hai bạn này có phải là bạn của nhau không nhỉ? Chúng ta cùng nghe các bạn nhé. And if they are friends, you circle yes. And if they are not friends, so circle no. Okay, so now let's listen. Unit 1. Home. Lesson 1. Track 3. Listening. Listen to a girl asking a boy questions about his home. Are they friends? Excuse me, could I ask you some questions? Oh, you're in class 6A, aren't you? Yes, that's right. My name's Jenny. I'm doing a survey for my geography class. My name's Jim. What do you want to know? Thank you, Jim. Do you live in a house? No, I don't. I live in an apartment. How many bedrooms does it have? 2. Does it have a pool? Yes, a small one. Does it have a garage? No, it doesn't. Does it have a gym? Yes, it does. There's a gym in the basement. Does it have a balcony? Yes, it does. I can see the city from it. Great, thank you for your help. You're welcome. Goodbye. Now, listen again and check. Vừa rồi chúng ta đã nghe về cuộc nói chuyện giữa hai bạn này rồi. Và cả lớp có thể đoán ra hai bạn này có phải là bạn bè của nhau không? So, let's check your answer. Chúng ta cùng kiểm tra đáp án của các bạn nhé. No, they are not friends. Okay? And the girl comes to ask the boy to make friends. They are making friends and ask the boy some question about his house. So please circle no in your book. And part 2. So let's move to the next part today. So now I want you to listen and fill in the blanks. Here I have number from number 1 to number 4, and there are 4 spaces here, and you have to listen and fill in these blanks. Number 1, the boy lives in. So where can the boys live? Bạn nam này có thể sống ở đâu các bạn nhỉ? Maybe in a house, có thể trong một ngôi nhà. Or maybe in an apartment, ở trong một căn hộ chung cư. Chúng ta hãy cùng nghe và điền vào đây nhé. And number 2. It has 2. Cái nơi mà bạn nam này sống sẽ có 2. Có 2 cái gì nhỉ? Maybe bedrooms, có 2 phòng ngủ. 2 kitchens, 2 phòng bếp. Or 2 gym. I'm not sure. Listen and check. And number 3, it has a small. Có một cái gì đó nhỏ nhỏ ở trong cái nơi ở của bạn này. Chúng ta hãy cùng nghe và xem what is it. And it doesn't have. So, it doesn't have what here. Và trong nơi ở của bạn này sẽ không có cái gì. Chúng ta hãy lắng nghe thật cẩn thận và điền vào các bạn nhé. Now, let's listen one more time. Unit 1. Home. Lesson 1. Track 3. Listening. Listen to a girl asking a boy questions about his home. Are they friends? Excuse me, could I ask you some questions? Oh, you're in class 6A, aren't you? Yes, that's right. My name's Jenny. I'm doing a survey for my geography class. My name's Jim. What do you want to know? Thank you, Jim. Do you live in a house? No, I don't. I live in an apartment. How many bedrooms does it have? 2. Does it have a pool? Yes, a small one. Does it have a garage? No, it doesn't. Does it have a gym?
Yes, it does. There's a gym in the basement. Does it have a balcony? Yes, it does. I can see the city from it. Great, thank you for your help. You're welcome. Goodbye. So you have just listened the videos again and I make sure that you have your all answer, right? Các bạn vừa nghe xong và cô chắc chắn rằng các bạn đã có đáp án của chúng ta rồi đúng không? Vậy thì bây giờ cả lớp hãy cùng cô listen one more time, nghe lại một lần nữa và chúng ta hãy cùng kiểm tra đáp án các bạn nhé. Unit 1. Home. Lesson 1. Track 3. Listening. Listen to a girl asking a boy questions about his home. Are they friends? Excuse me, could I ask you some questions? Oh, you're in class 6A, aren't you? Yes, that's right. My name's Jenny. I'm doing a survey for my geography class. My name's Jim. What do you want to know? Thank you, Jim. Do you live in a house? No, I don't. I live in an apartment. How many bedrooms does it have? 2. Does it have a pool? Yes, a small one. Does it have a garage? No, it doesn't. Does it have a gym? Yes, it does. There's a gym in the basement. Does it have a balcony? Yes, it does. I can see the city from it. Great, thank you for your help. You're welcome. Goodbye. So look at the screen. Now, listen again and check. You have just listened one more time and check the answer already, right? So now on the screen, trên màn hình cô đã có tất cả các đáp án ở đây rồi. Các bạn hãy cùng kiểm tra lại xem đáp án của cô và đáp án của các bạn có giống nhau không nhé. Number 1. The boy lives in an apartment. Number 2. It has 2 bedrooms. 3. It has a small pool. And 4. It doesn't have any garage. Good job. So, next one. This is the conversation skill. And in this part, I will show you how to speak English naturally. Ở phần này, cô sẽ giới thiệu cho các bạn cách nói tiếng Anh một cách thật là tự nhiên như người bản ngữ trong giao tiếp đời sống hàng ngày. Vậy thì, look at the screen. Chúng ta nhìn lại bức tranh. This is the boy and the girl. And I want you to listen again and tell me, if the girl wants to make friends with the boy, what does he say? First, you know that. Các bạn nhìn thấy trong bức tranh này, bạn boy đang học bài đúng không nào? Bạn nam này đang học bài và bạn nữ này đến và interrupt và làm gián đoạn cái việc học của bạn nam này. Và muốn bạn nam chú ý vào mình một chút để bạn nữ có thể hỏi được một số câu hỏi, thì bạn nữ đã dùng một câu để get the boy's attention, để gây sự chú ý của bạn nam này. Vậy thì chúng ta hãy cùng nghe xem cái câu mà bạn nữ nói để gây sự chú ý với bạn nam này là gì nhé các bạn. Excuse me, could I ask you some questions? What is it? This is, excuse me, can I ask you some question? Excuse me, can I ask you a question? Xin lỗi nha, tớ có thể hỏi bạn một vài câu được không? Good. Rồi, vậy look at the screen. You can see that the girl say, excuse me, can I ask you a question? Xin lỗi, tớ có thể hỏi cậu một câu hỏi được không? And you know that the first sentence, the girl say, excuse me. Excuse me. Chúng ta dùng excuse me để gián đoạn chúng ta dùng excuse me để thu hút sự chú ý của một người khác. Các bạn nhé. Now class, repeat after me. Excuse me. Excuse me. Excuse me.
Okay, good job, very good. So you have just finished all parts of the lesson today. Các bạn vừa đã hoàn thành phần cuối cùng của bài học ngày hôm nay rồi. Vậy thì có một lưu ý nhỏ cho các bạn, đó là chúng ta sẽ về nhà và học lại tất cả những từ vựng cô đã dạy các bạn ngày hôm nay. Kiểm tra lại phần nghe của mình và luyện tập thật nhiều conversation skill ở đây. Khi chúng ta muốn get someone's attention, khi chúng ta muốn thu hút sự chú ý của một ai đó. Okay? So now it's time to finish our class today. Thank you very much for being here with me and studying for a long time. Goodbye, class. See you next time.